cùng đến đại đức thịnh vì đức pháp hội cập nhật thiết kinh duyên nhiều pháp giao đạo môn như liêu sanh toát từ vô đắc là thơ chứng vô sanh. How much is the blessed, noble, and perfectly enlightened one? Nam mô Sananto Chichiraya Alahari Samyao Samputo Siye. Nam mô Ta Các Tha Tô Già Đa Gia Alahade Tam Miệu Tam Bồ Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. I've come to receive and maintain it within my sight and hearing. I vow to fathom the best come on its true and actual meaning. Shang Sheng Sheng Wei Miao Pa Bai Xian Wan Jian Nan Zao Yi Wo Jian Jie Wen Da Xiao Ju Yuan Xian Ru Lai Jia Shu Yi. Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Love Home people, and all good advisors, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Sang Rần, Cơ Vị Chú Cha Rần, Cơ Vị Sang Trư Sư, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Thượng Nữ Hoa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. As I look at all this English, it's been, I think, translated 50 years ago. 60 years ago, it has to go. It's horrible. It's meaningless. Mấy cái này là mấy cái này mấy thầy mấy cô để dịch ra từ ra tiếng Anh cách đây 50-60 năm rồi. I think it's nonsense. It's not. It doesn't convey what this is about at all. Nó không có diễn đạt được cái ý nghĩa của cái lễ này, cái pháp này. We are requesting the Dharma on behalf of living beings. Okay? And it's a most lofty thing to do. It's such a wonderful thing for all of us to do. Mình tịnh pháp là một cái công đức nó rất là vô lượng, vô biên, nó rất là quan trọng. Mà and these translations, you know, can we make it into something English that that people can find it memorable, meaningful, instead of this jargon here that's so DRBA? Huh? Can we, please? Yeah, I think it's, you only use some of it. For example, the third phrase, 我今见闻得受持. Now that I'm able to see and hear it. Okay, it's not within my sight and hearing. What kind of nonsense is that? Okay, and now I get to see it, hear it, and I'm able to receive it and maintain it. That's what it means. It's not I'll come to receive, maintain within my sight and hearing. It's nonsense. And dịch tiếng Anh nó kỳ quá. I mean, it's not what this verse is about. Okay. Yes, sir. You get the literal translation of the Chinese up into Chinese translation? You get the literal translation of what the Chinese. So it says, I now see, hear, obtain, receive, maintain.
literally. Okay. I'll need that in writing. I can put it in English, it makes a lot more sense to me. Okay? Yeah. That third sentence is where these Americans, these Westerners fail to understand the meaning of the Dharma, of the process. Okay? The fact that we're able today, at this very moment, to be able to see it, to see the Dharma, okay? To hear about it, okay? And even obtain, some of us will obtain because of that, will obtain the way, okay? Or obtain the Dharma, attain this particular Dharma or practice. Show, meaning you're able to receive it, receive transmission, to be taught, okay? Two, I want you to understand you maintain it, you apply it in your life, okay? It's a wonderful, wonderful gift. And that's why he said, next he says, that's why I'm so grateful. I vow, okay, that I will understand the Tathagata's true and real meaning. Okay. Chân is true. Chân Shu is actually what's Shu in huh? Shu is to Shu is factual. Okay, like hẳn sự. Anyway, yeah, sao cô? Mô Phật thầy, cái bài kinh này á, là hồi xưa Võ Tắc Thiên với thầy, Võ Tắc Thiên mới lên ngôi làm nữ hoàng đó, là vì một tham quan một cái chùa đó, đi mấy bài kinh này nữa. What happened is this? Yeah, this verse is has a significant historical significance. What happened is back then, you know, they some kind of sage composed this verse to be put in the to praise the Buddha, and then one day the Empress Vũ Sở Thiên từ xưa đó là có một cái người sáng chế ra cái bài thơ này để mà tán thán pháp và Như Lai. Rồi ngày lúc đó bà hoàng đế Võ Tắc Thiên á, mới bỏ ra rất nhiều tiền và thời gian để cho mấy thầy mấy cô dịch kinh, sao chép kinh, rồi trước khi mà họ hoàn tất cái kinh đó thì họ mới đưa tới hoàng đế. Rồi nếu họ bạch nữ hoàng đế yêu cầu nữ hoàng đế phê chuẩn một cái gì đó thì bạn mới nhớ cái bài kệ này, bà biên xuống, đích thay bà biên xuống. Thành từ đó về sau tất cả bài kinh đều bắt đầu với cái bài thơ của bà này. So what happened is very interesting story. Back then, you know, they have no press, no printing press. So Vũ Sở Thiên is the empress back then, very powerful empress. The first time in a history of Chinese Buddhism, Chinese civilization, where you have a woman who's in charge of the entire empire. Never heard of it before, never happened before. Yes? Huh? And then so she's the first one to become a female ruler in China. Very powerful, number one. And so she did a lot of good things for China, among which she commissioned a lot of these monks, high level Sanghas, to translate into Chinese, from Sanskrit into Chinese. Okay, and when they were done with these important translation work of Mahayana texts, they asked Vũ Sở Thiên to write something to approve of their work. So Vũ Sở Thiên didn't know what to say.
So she remembered this verse composed by some kind of old Chinese monks, very sage, very, very highly regarded. So she wrote down the same verses. Okay, là Wu Shang Sheng Sheng Wei Miao Fa and so on. So he wrote these four sentences of this gatha in the front to approve of the translation work of the monks. And it's this beautiful, beautiful verse, gatha, composed by some sages previously. And because of that commemoration, from then on afterward, every single time they wrote something, they copied a sutra, they repeated the process, they copied the same verse in front of the sutra. Yeah, that's the story behind it. It's a beautiful, beautiful verse. Okay? It shows the sage is so grateful. The sage is so grateful that he's able to see, to hear, to be taught the Buddha's Dharma. That's why he wrote this verse. This is from a sage. Okay? So that's why in Mahayana we before the Dharma is spoken, we need to request it, otherwise it will not be spoken. Trong cái truyền thống đại thừa mình, quý vị phải tịnh pháp mới nói pháp, không tịnh pháp không nói. Okay, the monks they cannot speak Dharma unless you request it. Trong cái truyền thống đại thừa mình, quý vị mà không tịnh pháp, chúng tôi nói pháp không được. Ask Master Xianche, hỏi thầy hiền giới như vậy. Isn't there a precept that you learn in Taiwan where you're not supposed to speak Dharma? You remember such precept? Thầy hỏi thầy hiền giới, hỏi bài thầy hiền giới. Bên qua Đài Loan học có cái giới nào mà không cho phép thầy nói pháp không? You remember that? Yeah, I don't remember the details of it, but yeah, there's several pertaining to speaking Dharma and when you can and cannot. For example, ví dụ, if Cảnh ask him, như cô Cảnh, cô tới thỉnh pháp thầy hiền giới, thì thầy hiền giới nếu đúng pháp như cô Cảnh mà tới nói chuyện thầy hiền giới, if Cảnh came to Master Xianche and asked request an explanation on Dharma, the two of them together, hai người đứng nói chuyện với nhau, he can only say 6 characters, thì thầy hiền giới có quyền trả lời 6 chữ Tàu, 6 characters, that's it. If he's uttered more than 6 characters, he breaks precepts. So for example, như cô Cảnh cô tới này, bạch thầy, ba la mật là gì? Okay. Tôi hỏi pháp mà bạch thầy con hiểu chữ ba la mật thì nó ơn giản giùm con. Thầy hiền giới phải trả lời trong 6 cái chữ Tàu thôi. So if she comes and asks him one to one about the Dharma, he can only by law, by our rule, he can only answer to her in 6 characters. That's it. And he has to walk away. Anh phải ngừng lại. Mà không ngừng lại là phạm tội, là phạm giới là đọa địa ngục. If he doesn't do that, he falls to the hells. Compliments of Cảnh. Nhờ cô Cảnh mà đọa địa ngục. That's how strict we are. Okay. On the other hand, ngược lại, khổ lắm, có nhiều khổ tâm mà nói không được. I mean, there's so much we can't tell you. Nó kẹt dễ sợ, đủ mấy ông thầy mấy cô kẹt dễ sợ. You don't want to, like the more ridiculous rules you ask me. Like we see money on the floor, $100 bill. Nhiên một cái bình khác nữa, thêm tờ 100 đồng trên vào đất. What do we do? You see? No, you go. Master goes, John, pick it up. If I go, John, pick it up. Ví dụ thầy nói nếu mà thầy sai ông John này, ông John lượm như tôi, thì chuyện gì xảy ra? We break precepts as well. We cannot touch money. Chứ không có quyền đụng tiền. We cannot. So what do you do? Yeah. No, you cannot use your hand. Không được dùng tay. So you know what people do?
Of course. John pick it up. And John is not around. Ông John không có gần sao bây giờ? Mời thầy cha. Có ngân lượng tiền đó, nhưng thầy tôi nói bây giờ cái giới thầy mình có $100 mình rớt cái đất mình thấy, ok, mình làm gì bây giờ? Mình không có quyền đụng, mà sao bây giờ? Không có quyền đụng hả? Không có quyền gặp này. Như cái đó không được đụng tiền. Không được. Mấy ông thầy không có quyền đụng tiền. The monks and nuns are not supposed to touch money. That's why when you give money to us, you put it in red envelope like that, then it's okay. You give us a straight dollar bills, we can't touch it. Mấy ông thầy không được đụng hả thầy? Thấy không được không? Chưa Phật tử. You understand now? The Chinese are putting in a red envelope. Bên người Tàu tới lịch sử tới để cái bao đỏ. Thầy hô vẫn là thầy quan nghĩa buổi có ở dùng đất số mặt cái ông phụ nó thầy bắt tay đưa người lên thầy bất tội tại nhiều người cái khổ cô biết đúng rồi. Cô Phiệp có nhiều người có nhiều Phật tử dễ thương lắm. Những bà phụ tới thú thí thầy bữa nay thầy giảng hay cái này trăm đầu với thầy. Mình trong mình muốn lấy quá thôi mà mình đưa tay tới mà rụt lui lại đâu dám đụng thêm nữa. Nó khổ lắm. Cuối cùng mình lấy đại cho đã vui lòng. Nó khổ dễ sợ lắm. We have a lot of constraints and we cannot touch money. You remember that precept? So what do we do? What's the how do we get around it? We see money on the floor. What do? By rule, we can kick it a few times. It's so ridiculous. Nó cười dễ sợ. Cái giới luật được miễn nếu cái quyền đá nó vài lần có quyền được. You can kick it a few times. That's all. Yeah, Texas said, well, you are so absurd. I agree. Is suppose it's a gold bullion. It's $100 bills I ignore it, okay? But it's a gold bullion. That's when I kick real hard until I kick it into a corner. So no one can see it. Then I go and call John. John, please go there and pick it up for me. Yes, ma'am. Cái vì hiểu không? Mình có những cái điều kiện nó phiền lắm. Mình bằng mấy thầy mấy cô. Bởi vì thầy phải gửi thiền giới đi học. That's why I have to send this vocation monk to go there, because otherwise the all white monks and nuns will fall to the hells. Mấy cô này, mấy người da trắng là đọa địa ngục hết. See that? Thầy mấy người da trắng cứ nói da không bị đen luôn vậy. So what happens is if Cảnh asks him a question, a Dharma question, he can answer in 6 characters. Thành khi cô Cảnh mà hỏi pháp mà thịnh pháp có quyền trả lời 6 câu thôi, 6 chữ thôi, 6 chữ Tàu thôi, 6 Chinese characters by our rules. Okay? And he has to run away. Mà thầy phải bỏ đi. That's not going to work in English. 6 Chinese characters. It's I don't know how to translate into English. Probably take 24 words. Okay, so what happened is that, but on the other hand, if she requests the Dharma like this, he can speak all he wants. Mà ngược lại, nếu một cô Cảnh mà thỉnh pháp như qua cái kệ này thì nói bao nhiêu cũng được hết. That's why you have to request. We have to request this Dharma before we can elaborate to you. Thành cái Phật pháp nó phiền dễ sợ. Quý vị phải thỉnh pháp đúng pháp, chúng tôi nói pháp mới được. Thỉnh trật nói chuyện không cách nào nói. So that's why you have to request the proper way before we can explain it to you. You don't request the proper way, there's nothing we can do. We just have to ignore it. Chúng tôi phải làm lơ. You understand that? Kẹt dễ sợ. That's why sometimes we want to tell you, but we can't. Nhiều khi muốn nói mà nói không được. Okay? So when you think about it, cái gì nghĩ lại cho quan. Just think about it. In order for us to explain the Dharma to you, you have to explain, you have to request the Dharma. Cái vị thấy muốn nghe pháp phải thỉnh pháp cho Dharma. Nghĩ lại. On the other hand, what if the person comes to you with a disrespectful attitude?
Ngược lại nếu có người tới mà có cái thái độ nó hơi thiếu cung kính, sẽ làm gì bây giờ? Còn lâu mới giảng cái gì? We will not explain things to you. We don't have to explain things to you. Không cần phải giảng cho cái gì nghe. It's the difference between transcendental dharma and worldly dharma. Bởi cái thế gian pháp nó khác, cái pháp xuất thế chỗ đó. Phải biết đúng pháp, chúng tôi mới làm việc được. You have to do it right, otherwise we cannot help you. Questions? So if we didn't teach you, how on earth are you gonna know? Nếu tôi không dạy cái gì, sao quý vị biết thành pháp bây giờ? Yes, Vicky. So, Master, the title really should be verses for requesting Dharma. Yes. It's the same as opening a sutra. When you open a sutra, you recite this verse. It's okay too. Okay, but this is actually requesting a dharma, the proper form of requesting a dharma. Thành tịnh pháp phải biết cái cách mới nói cho điều. Cái vị nghĩ là chứ còn mấy người Việt Nam đâu có pháp tịnh pháp này đâu. You know, the Vietnamese they don't have this requesting a dharma. Thành ra mấy thầy mấy cô kẹt lắm. Mà thứ nhất mấy thầy mấy cô bị kẹt, thứ nhì nữa gặp cái người mà thánh nhân cái vị không biết tịnh pháp, cái ngày không dạy được, nó khổ như vậy. And so some of the cultures they don't have this dharma requesting thing, so the monks and nuns can the range of explanation is very limited. In particular, you meet a Mahayana person, Mahayana monk and nun, we cannot explain to you the Mahayana. Nó khổ, nó kẹt dễ sợ. Thành có cái này là quý vị không thể nào mà học được cái pháp, cái chánh pháp. Without this you cannot learn the proper dharma. Master, would a disrespectful person even know how to properly ask for you to seek dharma? Yeah, they go through this. We cannot fault you anymore. Okay, this was taught, has to be taught to you. Thành cái người mà thiếu cung kính không sao bây giờ. Thì bởi vì chúng tôi phải truyền cái vị mỗi lần, every single weekend, we go through this process to remind you, yes, there's a process to request a dharma. Then we have to give it to you. Cái pháp, theo pháp chúng tôi phải giảng cho quý vị nghe. Và quý vị mà không biết thịnh pháp, chúng tôi có thể làm lơ. That's why it's up to us. It's our discretion. If a person comes to us with an improper attitude, we can say, are you simply being ignorant? Are you really intentionally are like that? If you really are truly disrespectful, then we don't have to explain to you. If you are ignorant, we can overlook it. Thành ra vì những cái người tới mà nhiều khi mình phải tự ông thầy, mấy cô phải tự quyết định đấy. Nhưng mà thiệt sự là thiếu cung kính, phải ngã mạn quá đi thì mình không cần dạy. Mà nếu người ta mà vì vô minh, người ta không biết thiện pháp, mình có quyền dạy. Okay. All right. So now we need to change to a better translation. Và hy vọng mình trong tương lai mình có cái bản nó rõ ràng hơn. It does not convey the meaning of this requesting the dharma process. Làm cho đúng để mình hiểu cái pháp của thỉnh pháp. Yes, sir. When we study the sutras at home, should we recite that before we open the books? Yes, if you like, but you can skip it as well. Okay. It's a process where we actually become mentally respectful. You say, oh wow, I have a chance to go through this same meaning as this opening a sutra verse. Ở nhà cái vị mà mở kinh ra không vậy, mở cái thần chú ra không vậy, cái tâm cung kính cũng được, không cần phải đọc cái bài kệ. Okay, it's a reminder that it's a gift bestowed upon us. So you should be respectful and grateful. Nên quý vị phải hiểu cái tinh thần của cái pháp này, có nghĩa là cái này là một sự ban ơn cho chúng ta, cần phải biết cung kính, phải biết ơn. Thì như vậy mới có thể thâu nhập được cái phước báo. If you are respectful, if you are grateful, you get a lot more out of it than otherwise. Cái tâm mà không đủ cung kính, không biết ơn,
học không được đâu. In other words, I'm going to put it this way for you. If you're not respectful and if you're not grateful, you won't get that much out of it. Okay? So the seeds out there, but it takes a lot longer to sprout. Thì cái chủng tử nó vẫn có ở đó, cùng là chủng tử, nhưng để nó đợi lâu nó mới mọc, nó mọc cái mầm được. Ngược lại, chỉ vì chỉ cần giữ cái tâm cung kính, tâm biết ơn là nó mọc lẹ hơn. And so the seeds are there in your eighth consciousness. Okay, the gift is planted in your consciousness already. But when it sprouts, that determining factor is your sincerity and your gratitude. Okay, it's not up to us. Cái chuyện chúng tôi á, mấy thầy mấy cô là ban pháp cho quý vị. Còn nó tốt là xấu là tại cái tâm của quý vị. The monks and nuns don't discriminate. They give you the dharma. The quality of your chungzi, your seeds, it depends on your sincerity. Is that clear? All right. We are currently, today is the 22nd of May, 2016. We are in Rosemead to continue discussing the Heart Sutra. It's a tiny sutra. Cái kinh là chút xíu. Okay. Typically, Master Shen Hoa, Master Sheng Yi, I saw their explanation. It's pretty good. Đọc cái chú thích của ngài Tiên Hóa với ngài Thánh Nhất, mấy ông thầy. It takes them about, a few hours to explain this, few days to explain this. Thường giảng kinh này giảng vài ngày là hết rồi. This is our second year already. Này năm thứ nhì của chúng tôi. You can tell we've been very slow. Chúng tôi chậm rãi mà giảng kinh như cái gì. So we are in the Heart Sutra where this sutra explains how to become enlightened. Cái tâm kinh này khi bị đọc thì quý vị sẽ được cái chủng tử để đắc giác ngộ. Okay, this we in a section of the sutra, the Heart Sutra, where the Buddha explains to Shariputra the Dharma of the Bodhisattvas. Cái phần kinh là cái phần mà Đức Phật dạy về cái pháp Bồ Tát đạo, cái pháp Ba La Mật. The Bodhisattva path is the 6 paramitas, 6 cái lục độ. And the 6 paramitas, number 1, you start out giving. Thứ nhất là bố thí. Okay, the academians, the intellectuals translate giving as bullshit, as a generosity. It is not generosity. Theo cái sách vở mà mấy cái giáo sư đại học, với những cái người mà học giả đó, người ta dùng chữ rộng rãi. Thì ra cái này là bố thí nhưng mà là rộng rãi. It has nothing to do with generosity. It's about giving. Okay. So the first paramita is giving. Second paramita is the precepts, or rules of morality. Thứ nhất là cái việc phải bố thí. Rồi xong cái pháp thứ nhì là cái vị tu là phải giữ giới, giữ cái đạo đức của con người, của cuộc đời. So first you give, okay, you give, and then because of your giving, blessings of giving, thì bắt đầu với tu hành là cái việc phải bố thí cái đó. Nhờ bố thí như vậy cái vị có phước, thì cái đó cái vị mới giữ giới được. Then because of your blessings, you're able to become a moral person. If you don't have enough blessings, you cannot be moral. Cái vị không đủ phước không thể nào sống trong đạo đức được. Okay. And the third paramita is the paramita of patience. Mà cái ba la mật thứ ba là nhẫn. When you are a moral person, and then you take a step further by learning about patience.
có đạo đức rồi, biết cái tiền thiện với cái ác rồi, thì quý vị mới có thể tu cái nhẫn được. Okay. You have the number one you give so that you have the blessings to continue. Thứ nhất là phải bố thí để tạo cái phước mà tu. Alright, you have to give in order to have the blessings to proceed with cultivation. And you proceed by knowing about right and wrong and stay on the right side. Và cái gì sau khi có phước rồi thì phải biết cái đạo đức là cái ác và cái thiện là cái gì, và giữ cái thiện, đừng tránh cái ác, làm cái thiện thôi. Ok, thì lúc đó là quý vị phải tiếp tục nhờ biết cái thiện đó, quý vị mới phải cần học cái nhẫn. Nhẫn là sao? Là mình biết thiện, mình là giữ thiện, đừng nói ác thì mình làm gì bây giờ. Okay, so what happens is that you have the blessings of giving, you become moral, then because it enables you to discern between right and wrong, good and evil, and you stay on the good side. Even if you stay on the good side, what if people are evil to you? Then you have to learn to be patient. Như là beautiful, quý vị thấy nó tuyệt vời dễ sợ không? Mình có phước mình mới giữ đạo đức được. Mà đạo đức có nghĩa là mình làm chuyện thiện. Mình cố mình giữ cái thiện của mình, là chuyện của mình. Để khi mà người ta ác á, mình làm sao bây giờ? Mình phải có nhẫn mới tiếp tục được. Okay? Any questions? It's beautiful. The more you investigate Mahayana, the more fascinating it becomes. Càng nghiên cứu cái Phật pháp nó càng tuyệt vời, thưa quý vị. Nó chặt chẽ, it's so logical, so profound. Nó rất là sâu xa. Okay? So patience is the third dharma of Mahayana. Everyone who practices Mahayana needs to practice patience. Practice to be patient. Okay? And to be patient with the beings. We're talking about two kinds of patience. The first kind of patience, which we've been discussing the last 2 weeks, is a patience with beings. Thành ra cái người tu nhẫn là sao? Là có nhẫn với chúng sanh, và nhẫn với pháp. Thì 2 tuần vừa qua chúng ta nói về cái pháp và nhận với chúng sanh. Patient being, there are two kinds of being who approach us. Those who are nice to us, and those who are mean to us. Thành chúng sanh là sao? Có 2 loại chúng sanh. Một là nó tử tế với mình, 2 là họ ác độc với mình. Okay? So what's patience? With people who are kind to us. Những cái người mà tử tế mình là sao? Thì mình nhận họ bằng cách là mình đừng có quý mến thương yêu họ. You're patient with people who are nice to you by not being by being affectionate with them. Đừng thương yêu họ. Mà nó ác với mình phải đừng có thù nó. If they're evil, they mean to us, don't hate them. Questions? Ai thắc mắc gì không? No slides? No. See, the Dharma is so profound. Beautiful Mahayana. You understand this, then there's no slides needed. Mà nếu như cái pháp nó tuyệt vời như vậy, nếu quý vị thực sự hiểu cái nhẫn ba la mật này, cái không cần coi cái màn ảnh, cái màn ảnh của hình đó. Very good. All right. I don't know how to fix this problem. Is he still coming up or not? No? Okay. Your phone. Can you see it? No. Full screen. How about now? Yes. Yes. Open cái Heart Sutra. Wow. Yeah. Hang on. Don't panic. Man, this is an old sutra, I think. 1996, that's okay.
Okay, here you go. Sorry about that. Okay, so the two kinds of beings that we need to learn to be patient with those who like us and those who hate us. Có hai cái loại chúng sanh mà mình phải biết tập nhẫn. Những chúng sanh mà nó thương mến mình và chúng sanh nó thù ghét mình. Okay, nó tới nó cúng dường cho mình thì đừng có thương tụi nó. So when they're nice to us, don't be attached to them. They're evil to us, don't be angry at them. Thành ra họ tới họ ác với mình cứ giận họ. Mà tử tế với mình thì đừng có quyến luyến họ. Any questions? Ai thắc mắc gì không? You have a problem with this? Cái vị có vấn đề gì hả? All kinds of problems? Like what? Whether people are evil to us, I want to pull out that $20 baseball bat and teach them some patience. Người ta ác mình muốn trả đũa là chuyện that's very commonplace. You know, people. It's obvious to me that you have to learn to be patient when people are mean to you by restraining yourself. Okay, controlling your urge to retaliate. Đối với thầy á, khi mà ta ác mình á, thì mình rõ ràng mình tập kiên nhẫn nó dễ. Tại sao người ta bị mình muốn nhẫn nại, mình không muốn trả đũa người ta mới gọi là nhẫn. Okay, what's difficult to me though is when people are nice to us. Cái mà thầy khó nhưng khó đối phó hơn á, khi mà người ta tử tế với mình. Okay, người ta tử tế với mình á, mình cũng thương người ta sao được. If they're nice to us, how can you not like them? What kind of person are you? I asked you, what kind of person are you? If people are nice and kind to you, then I don't love you. I don't like you. Nhưng cái việc tưởng tượng như vậy, cái pháp gì kỳ dữ vậy. Người ta tử tế mình, người ta nồng nhiệt với mình lạnh nhạt. How can you be like that? Yes, sir. According to this, you're soft. So, Don't you want to be one? Yes. I don't want to not be affectionate to people who are nice to me. Think about it. Does it make sense to you? Vì thế nó là how can you not be attached to someone you like? How can you be so cold? Sao có thể lạnh nhạt được như vậy? Yes, sir. What kind of person are you? It's counterintuitive to me. Thầy nó hơi lạ. Yes, sir. Master, Texas right, you're a bodhisattva. Who is that? We don't want to get attached to. But also, there's a flip side. Is there's the evil people, even though they'll smile at you, be kind, and they're ready to stab you in the back at a moment's notice. And how do you tell the difference? The bodhisattvas can tell the difference. I know they can't. How about me? In time, you will. In time, you will be able to tell the difference. It's not the word, it's the intent. The intent is evil. They have evil desires, eventually you see it. They may be smiling, but I think most of you are able to sense that there's a conflict, something is off. I don't believe it. They can disguise it. Or forever. Okay? So, it's not about the smile or the words or the gesture. It's about the intent. Okay, it's not that hard. You know, if you cultivate, you can sense people's animosity and hatred towards you. It's much easier than you think. Cái người mà tu hành đó, ta nhạy lắm. Cái vị có thể nói ngọt ngào giả lả người ta, mà cái tâm mà có cái tâm ác, tâm thù hằn, cái người kia ta biết, tại ta tu hành ta nhạy lắm. People who cultivate are very, very sensitive. Yes, ask Alan, he'll tell you. If you're not sure, call Alan. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không?
Now the question I still have for you is if people are nice to you, how can you be so cold? Làm sao người ta tử tế mình có thể lạnh nhạt được như vậy? Yes, Vicky. Well, Master, is it really necessary being cold or just knowing not to attach to it? Just to be able to not attach to it. You have no feelings? You can have feeling and you let go. Couldn't you? I mean, I'm talking theoretically. Nói là mình có thể có cảm kích nhưng mà mình không có thể xả được, mình không cần phải mến chuộng người ta. You buy that? Cái gì thực sự nữa? Is it really possible, Anna, for someone to like you and the participation is that you may like me, but I'm not attached to you? Is it possible? I'm asking you. Yes. To me, it's logical for you to say, it's very easy for you to justify, you may be mean to me, but I will not hate you for it. That's easy to understand. Yes? It's a superior person is like that. Cái người mà giỏi đó, có thể nói là khi người ta thù hằn mình không thù hằn lại, cái đó nó dễ hiểu được. Không? Tại mình không ấy. Nhưng để khi người ta tử tế mình không thương người ta, thì sao có chuyện gì được? How is it possible? Well, if I may answer or say something, I guess. When I think about people who are nice to me, I also acknowledge that they have an ability to be mean to other people or to myself or to themselves. And to label them as nice is to, they're not all nice or all mean, I guess. You know, it's like, I don't want to attach a label that they are nice and therefore they cannot do any wrong or be evil. I think that will blind me to, if they do anything wrong, and blind me to thinking, oh, but they're a nice person. So I think for me that makes a lot of sense. I don't know if my explanation makes sense, but it's what I was thinking. Not to me. Try again. Someone help her out. I have a problem with this. You don't notice if I have a problem with this. Okay. Logically, it's easier to justify why you shouldn't be hateful. But how can you not have any feeling towards someone who's nice to you? It's counterintuitive to me. You can justify all you want, but I feel that, you know, your heart is touched by it. Yes. Người ta tử tế mình, cái tâm cái vị, cái tim, cái tâm cái vị nó biết chứ, nó rung động. How can you say you shouldn't attach to it? You're not, you know, you not feel affection for those beings. But we're not bodhisattva, so we don't have to behave like. So it's okay to feel affection with these people who are nice to you. Yeah. Không nói mình cũng phải Bồ Tát, mình có quyền thương người ta. I don't think that's what the Buddha means. Yes, Alan. Texts tend to distort things a little bit, you know. I have a question for your question. Is the outflow, is having affection for other people, would that be an outflow? Yes. Yes. So to not have outflows, I think with the statement. But are you made of stone? I mean, you're going to have a hard time explaining this to Catholics. You know, I mean, they're going to be turned off by this. I'm serious. How can you tell people, normal people, you shouldn't have affection if people are nice to you? What kind of person are you? Quý vị tưởng tượng lại cho coi. Quý vị ngồi nói lý thuyết là dễ dàng, thì hỏi là cái thực tế là nếu như người ta tử tế với mình không cảm thương người ta thì mình là hại người gì thưa quý vị? Người công chúa giáo thì chịu này cũng được đâu. Yes. Case in point, could you say that a child does not have affection for their mother? Would that qualify? And then the question would be, how can you be like that? There's a child. Can a child not have any affection for his mother? Is it possible? Hey, you. Is it possible for you to not love your mother? Possible. Joseph says.
Thì hỏi con đứa con nít mà nó không thương mẹ sao có thể có được. Cô có thể không thương con được không? I ask reverse. Hỏi sư cô này, sư cô có thể không thương con mình được không? Nó tới nó thăm viếng mỗi ngày. I ask you, you are old nun. Sắp chết tới nơi rồi, ngày bệnh lên bệnh xuống. Người cái chùa toàn là người dân nước lã không à. The temple you surrounded by all these strangers to you. Okay? You're 82 years old. I'm 98 years old. 98 tuổi. Okay? Ở trong chùa người dân nước lã, mình bệnh hoạn con nó tới nó bỏ hết tất cả, nó tới nó thăm mình hết rồi, nó tới hết, đứa này đứa khác tới nhé. And your children hear that you sick and they drop everything and come visit you one after another. They say, hey, I'm between 1 and 2 o'clock, you hear? And then say, okay, me, I take 2 or 3. And so on. Họ sắp hàng nhau, họ thay phiên tới, đúng không? 10 tới 1 tiếng rồi. Rồi không, rồi mấy cái đứa tới sớm nó còn la cà, nó ở sau, nó ở lâu hơn tí nữa. Ông thương nó sao được? Làm sao ông thương nó được cô? Thì hỏi ngược lại, mình người xuất gia cái hạng người mình sao kỳ dữ vậy? And I ask you, the children will ask you, ask me. I say, how can you teach my mom not to love me? Please explain that to me. Does it make sense to you? What kind of Buddhism is that? What kind of religion is that? Pháp gì kỳ vậy? Just because I asked a question doesn't mean I have the answer. Thầy hỏi có nghĩa thầy biết trả lời. It just bothers me, that's all. Yes? Well, that's, you know, I mean, when we think about when people are in need and they're in a crisis and they pray to Panchi and Buddha, and we feel that, or we believe that through her kindness and compassion, that she saves people and helps people. She's showing kindness and compassion. So, like, why do we have to worry about having to let go? And she's, you know. I have a real problem because I have to answer to that nun, that 99 years old nun. Is that right? You know. Quý vị thấy cái pháp Phật pháp mình nó phải có thực tiễn và nói lý thuyết được. Mahayana to me is very practical. It's not theory at all. Because I have to live with that. I have to live with the fact that, you know, that her children come. They're very attached to her. How can we tell her not to have affection for her children? What kind of Mahayana is that? Quý vị thấy nó kẹp dễ sợ. Con mà nó con sư cô tới thương cô như vậy, mà sao mình nói sư cô cái pháp đúng của mình không được thương nó lại, kỳ cục dữ. Đồng ý không? Easy. She doesn't know what I'm talking about. He said, yeah, I agree with you. Exactly. Yeah. Saying, John, go pick up the 100-foot bill. That's easy to understand. Yes. Sao vậy? How do you explain that? Huh, Anna? Your husband will say, you guys are nuts. Yeah. That's why I don't go to temples. Because you guys are all nuts. You become robots, no feelings. Sao người ta ngoài thế gian ta chấp nhận cái chuyện đó được thưa quý vị? Not to you. The problem is you see no problems. Yes, sir. I remember you said that love is free and no free is good love. That's why. No. You believe everything you hear? My God, grow up, man. Hey, princess, don't love your mother. Lester, does this go into the area of filiality if we do not take care of, say, our parents? What kind of children are we who they gave us the ultimate gift of life and we show no filiality?
It's you. I'm also talking from her perspective. How can she not love her children? How can she not? What kind of Buddhism is that? Thì hỏi cái gì á, một người mẹ con tới nó thương mình, sao mình nói mình không được thương nó lại? Cái chuyện nó vô lý. It doesn't make sense to me. Something is wrong with all of you. You don't see any problems. What's the matter with you? Nobody's going to be that way. So I don't know what you're talking about. You just like spinning your wheels, and nobody's going to do that. Nobody is going to not feel affection for people who are really nice to them and love them. I agree. I'm not disagreeing with you, but I'm playing the devil's advocate. The intellectual, the Catholic, it says, you guys are inhuman. How can you have no feelings for your children? What kind of teaching is that? It's a non-worldly teaching. Yes, Master. Oh. If you cannot explain it to them, how can they possibly give you a chance? They're not going to accept it. So I don't even see why you explain it to them. How can you explain to them that it may make sense to them? That's my question. So far, you haven't given me anything that makes me happy yet. Người ta tới cái dân trí thức, cái người ngoài đạo, ta tới ta hỏi cái gì, sao cái Phật pháp sao kỳ cục vậy? Sao mà dạy cái chuyện mà không có thương con cái mà không thương cha mẹ, nó có chuyện gì lạ vậy? One side we teach about filiality, and the other side said, you know, hey, you shouldn't have perfection because your mom gave you some candies. Right, Princess? Look at the way she sits and how beautiful that girl is. Ngồi đẹp dễ sợ. How could you? What kind of nonsense is this? Why? Sao trả lời đây? Because, tại vì you should not feel affection for the person who is nice to you. Đừng có bìn rìn cái người mà tới tử tế thương yêu mình, tại vì because would you like to know? Yes. She has the answer. Cái câu phía sau này, cô mới tới đây cô có cái giải đáp rồi. Yes, the lady in the back. Is that because love leads to attachment? Or you don't have that anymore, you pain, you don't want to go for that up and down for your life like that? Very good. Good thing I didn't give a prize, $5. May thì cũng cho giải chứ là chết rồi. She's hot. She's 90% there. Because it binds them to the in the revolving wheel. Cái gì thương người ta, cái gì đang mắc kẹt ở trong cái vòng luân hồi. Thành không nên thương người ta, đó là hại người ta chứ không phải thương người ta. Yes, Anna. So this love, filial love, can be also, it is a karmic debt that we have with them? No, in Buddhism, Anna, in Buddhism, we advise you not to feel affection of people who are nice to you because you entrap them. That's what you're doing. Phật giáo mình dạy là cái na không nên thương cái người tử tế mình, tại vì làm như vậy khiến người ta kẹt. No, you don't buy it, thì không tin. It entraps them in the reincarnation wheel, in the revolving wheel. Thương người ta lại, người ta bị người ta kẹt trong vòng luân hồi. That's why you don't feel affection. You don't feel affection. Mình không nên thương người ta. I'm not saying you should have no affection.
Okay? You should not feel affection for them because it entraps them. Không nên thương người ta tại vì khiến người ta lu mồi. Nhưng mình đang hại người ta, không phải tốt cho người ta. It's bad for them. Questions? I thought mắc gì không? Yes, Alan. What about people who are affectionate towards us and trying to trap us? If people have affection for us and traps us, Yeah. Never had that problem before. Có hỏi là lỡ người ta thiệt người ta thương mình thì sao? Thì thầy nói thầy chưa trước giờ cả đời chưa bao giờ có cái chuyện đó, vấn đề đó hết, thầy không biết sao trả lời cho cái ông này. You help me out please. It may have happened to you. Cô Hồng có trả lời dùm có đó, lỡ người ta thương mình sao? Huh? Yeah, I explained that in Vietnamese, and hopefully the Vietnamese have some wisdom. I don't know. I said I never had that problem before. Or the Chinese, I don't know. Yes? What? She's asking, is she attractive? Is he attractive? She's asking, is she attractive? That what? As who's? Is she attractive? If this person, Is this person attractive? not I'm trying to run away from. No, the question she has is she cute? Alan, come on, be subtle. My God, what do we have here, monster? What if they're attracted to you? That's your question, right? Yeah, and they won't let us go. So how do we not end up? And the question is, the person who's attracted to you, is she cute? And you said, I don't know. even if she's cute. The question, even if she's cute and she's attracted to you, what do you do, right? Yeah, okay. Yes. Yes, she's cute. Average. Oh, the magic word. To Yiming, cute is okay, but Yiming, the young people, they're very practical nowadays. Yeah. Cái ông nói, ông này cũng hỏi, lỡ người ta thương yêu mình sao? Thì có người hỏi tiếp, lỡ mà cái cô đó có đẹp hay không? Thì ông nói, cô đó đẹp lắm. Thì có người khác nói, có tiền hay không? Có tiền nữa. Bây giờ mới khó trả lời. Now it's a tough one. And she's sweet to you. So what do you do? Làm sao bây giờ? Next time I'm gonna keep my mouth shut. Shave your head and leave the home life. No, I would recommend not you, John. So what do you do? Sao bây giờ cô? Lỡ ta, we should ask someone who's wise. Hỏi người mà có kinh nghiệm, cô như cái cô này nè, người ta vừa đẹp nè, người ta lỡ thương mình thì sao bây giờ cô? She says she's determined to get out of the wheel. I know she doesn't care. Cô nói với con chưa? Con cái cô chưa? She said she doesn't care. She won't get out of the wheel, so she want to cut off all love. I said, did you inform your children that? And she's silent. Cô im lặng ngay lập tức. Hả? I don't believe it. Không tin cô. Không có tin cô. Nếu mà cô không thương sức mấy nó tới. Nói ai mà tin được. I tell you, he says, I don't reciprocate her love, the love of my children. I say, I don't believe you. Why? Because if she really doesn't love her children,
it would stop showing up in the temple's doors. Let me tell you that. Đừng có nói tầm bậy như vậy. Cô trong lòng cô không thương tụi nó không tới nữa đâu. Nói cho cô biết vậy. She claims she doesn't love them. No way. Thấy coi như cô nhìn như tới cô Thanh Hương thầy mới tin được tình yêu tình thương con cái. Cái đề mục mà hoàn toàn không có một cái thích thú gì hết, rõ ràng trên cái tình thương rồi. Some people they go and they doze off and they have no interest in love at all. That I believe those people. Mấy người như thầy mới tin. And she says that she tells her children that she's left the home life. She wants to, attain liberation. Chứ cô nói với con cổ á, là cô muốn xuất gia để mà đắc giải thoát, right? And then they come and see her. Rồi họ tới viếng cổ, okay? And every time she sees them, mỗi lần gặp tụi nó cười mà cứ tít mắt to lò, mà miệng nó không thường. And then she smiled, she laughed, she smiled like this when she sees them, and then she says, "I don't love you." Of course, they believe her. Yes, I believe her too. Thầy cũng tin cô như vậy. You don't want to feel affection for them, even though you do, because you have to understand that feeling affection for them entraps them. You're entrapping them. Okay, it's not good for them. Ta nói chúng vì nghe cái Phật pháp mình đó, dạy chúng ta là không nên thương người tử tế với mình, tại mình đang làm người ta kẹt lại. Okay. All right. Yes, Anna. So now thinking in a relationship, going back and forth, right? Yeah. Conflicts come when arise. Yes. Yeah. So, if you have no love, how can you have no affection for them? How can you stay together? Okay. So it's not real. I mean, you know, of course, it's always nice and sweet the first few days of your relationship, but after that, that's when the arguments and and so on. If you really have no affection, how can you stay together? Right? But that's a different story, because when that family relationships are actually more than just affections. It's a lot more complicated than that. Okay, I'm just saying in terms of cultivation, you try to refrain from feeling affection. This, when you talk about husband, wife, father and son or daughter relationship, it's exact. It's not the same. Okay. Thật phải nói với người dân nước lạ phải nói như vậy, mình nên thương người ta, người trong gia đình sao mà không thương được, thưa quý vị. It's in your DNA already. You cannot deny it. Yes. Mình đẻ nó ra sao mình không thương được. I mean, you can talk all you want. John can talk all you want because he never had children. The one you have your own children, you naturally feel affection for them. So it's beside the scope of this. Thành cái chuyện trong người tình cảm các gia đình đó, thân nhân đó, mình phải miễn cái chuyện đó, mình thể nào tính cái chuyện đó được. Cái thương là tự động nó rồi, cái tự động không cách nào mà tránh được. You cannot avoid it. Yes. So Master, then what does this apply to? No one. It's just feeling. This only applies to a bodhisattva practicing, and someone gives and come and be nice to you. Yeah, it's not practical, I know.
Đây là nói là cái trường hợp cái người đang tu và cái người tới cúng dường, cái tử tế mình dễ sợ lắm, thì mình phải tránh là thương người ta. Okay. Yes sir. Cái này là chỉ cho một tác cái người ta thôi, mình không có cần. Bodhisattva means is someone who practices the Bodhisattva path. Bồ Tát là có người đang tu Bồ Tát đạo, có nghĩa là us too, chúng ta luôn. We are included in here, not just the Bodhisattvas. Okay. Yes sir. Well, when you sit in meditation in samadhi, you don't feel the affections or the rejections. But you're not always in samadhi though. I know what I'm saying, at least at that time, it's not troubling you. If you're in samadhi, you don't need this teaching. The teaching is for us when we're not in samadhi. Ông này nói lúc quý vị nhập định, quý vị đâu có thương người ta, thật ra đương nhiên rồi, nhập định đâu có thương ai đâu. Nhưng điều cái pháp này phát những người khi người ta xuất định, mình cần cái pháp như vậy, phải không cô thân thương? Chứ lúc mình đang nhập định làm sao mà cần nói chuyện gì nữa. Because when you're sleepy, you don't need to worry about all these things. Yes? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Still is a problem. Where are you? You too sleepy or what? Cái buồn ngủ thôi. You're here. I'm one that has not related to me. Như sư cô đó, ngồi đó, người dân nước lạ tới cúng dường sư cô, sao không thương người ta được? How can you not love her? Làm cái người sư cô đó, người không có liên hệ, mình tới ta tử tế, mình tới giúp đỡ, mình thương ta sao được con? Sao kỳ vậy? Tại vì cái tình thương đó, ok, nó bắt cô kẹt lại với người ta kẹt lại với cô. What happened is you show affection, feel affection, you are mutually entrapping each other. Hai người kẹt lại với nhau, ôm cả cứng lại với nhau, nó khổ như vậy. And that's why we keep on evolving the wheel. Tại vì cái bản tính của cái luân hồi là vậy. Mình tới, what happens, this explain to you two major forces for you to stay in the real reincarnation. Cho quý vị biết cái này, cho quý vị thấy hai cái lực mà nó khiến chúng ta luân hồi liên đời kiếp. Love and affection, love and hate. Hai cái này hoặc là thương yêu nhau hoặc là thù hận nhau, mà vì vậy mới bị luân hồi. That's why we are in the reincarnation wheel. Is it clear? So for example, the Buddha and his wife, vì vậy Đức Phật á, với vợ của ông á, the husband and wife like a million times. Thành Phật với vợ của Phật á, bà Gia Du Đà La là làm vợ chồng với nhau đã cả triệu kiếp rồi. Ở cõi Ta Bà này, in the Saha world, over a million times already, over a million lifetimes already, họ đã làm từng vợ chồng với nhau là hơn cái triệu kiếp rồi. Did you know that? And they truly love each other. Họ thương nhau dễ sợ, thương không thể tưởng tượng. I mean, that love is sublime. Cái tình thương đó quý vị không thể tưởng tượng. Họ thương yêu nhau mà như là một thôi. It's just one. That love is just. Yes. Thầy, trong cái giới định chân tán có câu cô Gia Du Đà La những chân ý có nghĩa là sao? Cái câu chuyện đó là như thế nào? Thầy nhớ. Okay. Any question? Any other questions? You ask me a question, I don't remember. I have to look at a Chinese text. I don't trust these things. These the other translations. Okay. Cái luân hồi này, cái lực mà luân hồi này là tự do hoặc tình thương hoặc là cái hận thù. The forces that make this wheel reincarnation spin is either love or hate.
That's how profound the Buddha's wisdom is. Quý vị thấy cái trí huệ Phật nó tuyệt vời như vậy đó. Thương yêu nhau sẽ đời đời kiếp kiếp kẹt trong luân hồi này với nhau, tìm nhau mà thương yêu tiếp nhau. Because of that love, we constantly seek out each other to continue that love. Questions? Can Bodhisattvas feel affection? Last question. Cuối cùng. Người Bồ Tát có quyền thương là không? Yes. Yes? Yes. No? Anna says, please, Bodhisattvas, spare me. Bodhisattvas have no affection? They just generous and they just want to put it down. Huh? Really? There's no attachment, right? And the affection is attachment. No, you can have. According to Anna, okay, I'm quoting her. She says, Bodhisattva have no affection. Cô Anna có nói là người Bồ Tát không có tình thương. You agree with that? Quý vị đồng ý hay không? John disagrees because They're not attached to it, but they have affection. they have affection. How can they have affection and not attached to it? Because they're bodhisattvas. You don't know what you're talking about, my friend. Just like I like to eat hamburgers, but I'm really have don't, you know. That's accomplished. Oh, okay, that's different. Có tình thương hay là không có tình thương? So Anna says no. Anyone says yes? John says yes. Cô Thân Hương nói không? Con người của mình cái khi mình mới có cái từ bi, có cái tình thương. Và khi mình không có tình thương, không có từ bi thì con mình đã sắt đá. She says, you know, your heart is a heart of flesh. Therefore, you should have feelings. Your heart is beating. How can you say you have no feelings? Phải không? Đúng không? Chứ cô Thân Hương, cô Hương có nói là cái tim là cái nó có thịt với máu, làm sao mà nói là tim nó đập mà không có tình thương. Agree, disagree? Anna still insists that they have no love whatsoever. 一鸣，你想什么？你想法怎么样？菩萨有没有爱心？有一点。That's what the women like to hear. Mấy người cô thích nghe đó. Yes. Yes, sir. Why else would they be vowing to save all living beings? Why would they vow to save all living beings? They don't love them. They have no affection for them. Có tình thương, có từ bi. It's a compassion. Is it the same as love? No. Joseph says no. He only has compassion for his mom, no love for her. Con bé nó con chỉ có lòng từ bi với mẹ con không thương mẹ đâu. Yes, and the mom says, but I love him. Yes. What do you think? Cái khổ là những cái câu hỏi thầy hỏi không có sách nào bia, không ai giảng chuyện này. You know, the question I asked you is not in any books, in no books, no one explains about it. Master Shima perfectly happy is, you know, the Bodhisattva that love beings, and no one dares ask him, you know, like the kind of question I asked you, because if you teach Mahayana in this country, you have to allow people to ask that kind of question.
Lúc mà ngài Tiến Hóa ngài giảng pháp á, ngài chỉ nói sơ sơ nó Bồ Tát thương yêu chúng sanh này nọ thôi, mà hồi đó người ta lịch sự, ta không dám hỏi ngài mà tại sao con người không thương thì quý vị là hạng người gì. Bây giờ quý vị cái thời buổi thời đại chúng ta mà quý vị đi giảng pháp mà nói như vậy, tao hỏi là chết đó nè. Tao hỏi đâu về hỏi. I mean, Master Shengwa is different for us low lives. We explain the Dharma and we allow them to ask questions. They can ask you this question. Okay, how can you not love beings? Are you made of stone? Vật vô tri sao muốn có tình cảm được? Bồ Tát sẽ kỳ dữ vậy. Okay, I don't know, thầy không biết. Okay, because it's not, you know, I try to look for it on the internet, để kiếm lên trên mạng mà kiếm không có trả lời. Okay, and so I can only give you my guess, and thầy có thể cho quý vị cái phỏng đoán của thầy thôi. Okay, the Bodhisattvas I feel have love for you. Thầy tin rằng là Bồ Tát có tình yêu, thương quý vị. Because like Master Shenche says, how can you possibly love, save them if you have no feeling for them? Nếu thực sự như thầy giới nói, nếu quý vị thực sự không thương chúng sanh, làm sao mà đi cứu nó làm cái gì? Yes, is that what you said? See? I really feel I agree with him because he's the most senior. My most senior level person. Cái người xuất gia với thầy lâu nhất là hiểu được cái ý nhau. We understand each other. Yes sir. Có gì? So điều gì hate? Absolutely. Nếu thương phải có ghét chứ. If you hate, you love, then you also hate. It comes together. Yes. Great love is accompanied by great hate. Càng thương chừng nào càng ghét chừng đấy. Yes. You agree? No. Master, if that's a form of faith, that's love. You spoke about passions too, and the bodhisattva. Oh no, don't make it difficult for me. You only come to the temple once a week and you make life so difficult for me. Please. Go eat something. Tôi hỏi khó quá. Okay. The Bodhisattvas do have love, do have hate. Bồ Tát có yêu và có ghét. I think. Why? Tại sao như vậy? Why? Because of living beings. Vì chúng sanh, because living beings. Why is that they really have love, they really have hate? Tại sao Bồ Tát thực sự có tình yêu và có thực sự ghét? Why? Tại sao như vậy? I know that my master truly loves. Okay, I don't know why he's hate. Maybe one person, I feel. Thầy không biết về cái ghét của ngài thì không? Chắc thầy ghét một người thôi. Chắc con người ổng ghét thôi. By the way they abuse you can tell they hate you, right? No, they love to hate your guts though. Okay. Thầy đã biết là ghét bao nhiêu rồi thương bao nhiêu mà. Cần có thương có ghét. Có ghét. See, precisely, there's love and there's hate. You see that? You agree with that? Okay. You disagree? Sacrilegious. You tell him my master doesn't really love you when he say, you know, here, some coffee, drink. Here, eat. You think it's phony? I don't think he has hate. I do. I do think he has hate. You know that he has hate? I believe he has hate. That's the only possible explanation between us. Explanation for what? My misery. Yes. Nonsense.
Vietnamese are confused. He says Vietnamese has a saying, the more you love, the more you beat them up. I said Vietnamese are confused. Okay. Why is it safe to assume that he has love, he has hate? Tại sao mình có quyền nói là Ngài Tiến Hóa có thương, có ghét? Why is that? Yes. Because if it's a phony love, it's a phony hate, then what kind of person is he? Phony. See, he gets it. See, he gets it. Even boys can get it, except for you. Agree, disagree? Huh? He's the most genuine person I know of. Cái người này người chân thật nhưng mà thầy biết gặp, thầy chưa gặp được. It's nothing phony about him at all. Không có gì mà giả tạo trong người này hết. Never phony, không bao giờ giả tạo hết. Cái Phật pháp là cái pháp của sự thật. Làm sao quý vị thể dạy người ta nếu quý vị không chân thành được? Buddha Dharma is the Dharma of the truth. How can you teach people when you're not truthful? How can they believe you when you're not truthful? Làm sao quý vị có thể dạy người ta được về cái sự chân thật nếu quý vị là giả dối? So when he hates, he hates. When he's loved, he loves. There's nothing phony about it. Đối với thầy, khi mà ông giận dễ sợ, ông ghét dễ sợ, mà ông thương dễ sợ. Real hate and real love. Real hate and real love. Giận thật và thương thật. Agree? Question. Yes. You have to prove me otherwise. I made a statement. You have to give me one example that I'm wrong. Quý vị chỉ cần chứng minh cho thầy là thầy sai, cho thầy một cái ví dụ ông thiệt sự ông giả dối thầy coi. Show me an instance where he's phony. He says, I love you, and he doesn't mean it. Give me one example. Xin quý vị, all of you out there, internet, DRBA, you know, show an example he hates and actually he doesn't hate you. And show me an example he says, I love you and he doesn't love you. Please show me an example. Cho thầy một cái ví dụ dùm đi. Chứng minh cho thầy sai đi. Yes, text. Did he ever say that he loves anyone? I wasn't there. What are you talking about? When his disciples left him, he cried. You think it's phony? No. Okay. You know? He cried. He screamed at his disciples in front of everyone. You think it's phony? In front of everyone. See the 10,000 Buddhas. Heng Shi was there. He's screaming and said, you! You think it's phony? The anger is phony? It isn't. Trust me. Ngài Tiến Hóa trong công chúng đó là đã khóc vì học trò nó làm mình khổ, đã nổi giận vì học trò nó hư. Cái gì nghĩ cái đó là giả dối hả? Không có đâu. Cái thật là it's all true. See, the Chinese don't dare talk about this. Mấy người Tàu không dám nói cái chuyện này because they don't have the answer to it. We American, we don't care. We're not Chinese. Yes? Agree, disagree? Mình là thầy người Việt Nam, thầy đâu có ngại đâu. Mà mấy người Tàu không dám nói cái chuyện này, tại họ nghĩ cái chuyện này là chuyện của thánh nhân mình dám nói. Còn mấy người Việt Nam mình nói liếu, đâu có sợ đâu. Đâu phải chuyện của mình đâu, phản bác. Ông giận thiệt sao nói cho ông giả được, ông thương thiệt, ông khóc thiệt, đâu có chuyện mà giả đâu.
You know, for only a moment in his life. And this is real to me. Đều, nó thật đối với thầy. You get it? Nghe hiểu không? Như sư ông cũng giống như một người cha vậy. Người cha là biết là cũng mong con mình đưa được lên mình với được ngoan ngoãn, được nghe lời. Còn những đứa Đúng. Tại vì thầy nói cho con nghe, nếu mà con muốn dạy con cái mình biết cái tình thương, phải dạy nó cái tình thương từ cái tâm mình, nó mới hiểu cái tình thương là gì. Con mới hiểu không? Không thể nào giả dối được. I'm telling you, you want to teach people about love, you have to show you the love in your heart for them to see what love is like. You agree? Teaching by example. Mình dạy và dạy cái thân giáo chứ không phải nói cái lý thuyết. It's not theory at all. You have to really show that love. You have to really show that hate. Otherwise, people cannot understand. We don't get it. Your children cannot get it. They get the anger, they learn the anger from you. Con cái quý vị, nó học được cái giận của quý vị ra. They learn love from you. Nó học được cái tình thương của quý vị ra. Phải không sư cô? You agree? Buddhas and Bodhisattva teach by example. Phật Bồ Tát dạy bằng cái thân giáo chứ không phải dạy cái lý thuyết. They don't teach about words, they teach about by doing. Các ngài giảng xong rồi đi làm theo cái lời giảng đó, chứ không phải là nói không. It's not only theory. Okay? So yes. Thầy biết cái ảnh nhớ Đức Phật. He says, does the Buddha have love and hate? I say, I don't know his state. I don't dare answer. Thầy trả lời được. Nói tầm bậy đi đòi này ngồi I say stupid things, I'm gonna fall to the hell. I don't touch Buddha's boy. Phật thầy không đụng đến. Him, yeah. Out of retaliation. Sư phụ thầy đụng đến bờ, tại sao vậy? Có trả, có vay có trả. I don't mind commenting about him because like took a war between us. But I'm manic. I'm not afraid of him. Nhất cái thầy bị bệnh hứng trầm cảm, thầy không biết sợ không thầy? Chỉ sợ Phật chứ không sợ không thầy? I'm afraid of the Buddha. Yes, I'm not afraid of my master. I said, it's always been my problem. Sư phụ thì không sợ, mà sợ Phật thôi. Okay? So it turns out when you talk about this Bodhisattva like him, những cái vị Bồ Tát như ngài Tiến Hóa đó, okay, those they experience hate and love, họ thật sự họ có cái yêu, họ có cái thương, họ có cái giận. Okay, why? That's how they teach us. Họ phải dạy như vậy. Unlike us, khác chúng ta ở chỗ đó, they are not blinded by the love and the hate. Họ khác chúng ta ở chỗ đó, khi họ giận đó, họ thương đó, họ thương trong cái sáng suốt. Mình giận, mình thương trong cái mù quáng. The difference is that the love and the hate, they get angry in clarity. We love and we get angry and we are confused. That's the difference. Khác nhau chừng nào. Yes? Okay.
Can we move on? Any other questions? Yes, yes, Please move on. yes. I will control myself. Thank you. I can be patient. Yes. In terms of intellectually, we talked about this last weekend already. Tuần trước mình giảng sơ sơ ở tấm 233 rồi. Okay. Ultimately, patience means that you don't give rise to a thought of love or a thought of hatred. Thành cái nhẫn là sao? Bất cứ chuyện gì xảy ra đó, thì mình không khởi một cái niềm ghét hoặc một cái niềm thương. That's a clue right there. That's the secret. Đó là cái bí mật đó, thưa quý vị. Master Shema may be angry, maybe affectionate, but he has no thoughts. Ngài Tiến Hóa có giận cái vị nữa, có thương cái vị nữa, nhưng đều đó không có tư tưởng giận, không có tư tưởng thương. No thoughts. Yes. Well, yes, that's his state. It's not your state. When we talk about love and hate, we have this thought of love and hate. When he's in a state of love and anger, he has no thought of love. He has no thought of anger. That's why. That's the difference. That's why it's called clarity versus confusion. Bởi vì em gọi là sự khác biệt giữa người thánh nhân á, người ta có cái người ta cái biết giận, biết thương, nhưng mà không có tư tưởng, thành ta làm những chuyện đó trong cái sáng suốt. Còn cái vị có giận, có ghét, có thương là cái vị khởi từ cái tư tưởng giận, cái tư tưởng ghét, thành ra cái vị bị mơ hồ, bị mê muội rồi. You don't give rise to thoughts. That's why it's in clarity. Thành cái sự khác biệt, sự sáng suốt ở chỗ đó. Yes? Does it make sense to you? Maybe, huh? Okay. So even though they are evil to us, we don't reciprocate. Thành người ta đối đãi ác độc với mình không có trả đũa. If they are kind to us, we don't reciprocate either. Thành cái nếu người ta tử tế mình không có biên riêng với người ta. Okay, that's called patience. Cái đó gọi là nhẫn. 234. 234. Feathers are the things that bind you, that imprison you. Thành ra có hai cái loại gông xiềng. Okay. What's feathers in chasuo something? The feathers of affection. Is that the old times they wear this handcuffs? Oh, the cuff is a feather. Yeah, like that. The cuff. That's a feather. Yeah. In the old times, they have this piece of wood. You stick your hands through and they lock it up so you can't move. That's a feather as well. Okay. So you have the feathers of affection and feathers of hatefulness. Nó có hai cái loại gông xiềng, và gông xiềng của tình thương và cái gông xiềng của cái giận. Okay. When you become affectionate, it's called a soft thief. Whereas, okay,
thành ra cái mà cái người tu hành á, for the people who practice these softies are very very dangerous. Cái người tu hành á, cái mà nguy hiểm nhất á, là cái mà những cái giặc cướp á, mà nó loại giặc cướp ngầm, soft là ngầm, okay. Your guards are down, okay. Những cái người đó là nguy hiểm lắm, mà tại vì mình không đề cao cảnh giác nữa. Tin tưởng người ta, you trust them, okay. And therefore, for the people who practice, the cultivators had to be very very guard themselves against affection. Là cái người mà tu hành đó phải cẩn thận với cái tình cảm. All right. So how can you be patient? The Buddha says, you contemplate that this is not lasting and will causes attachments. Mình nhớ làm sao mà mình nhẫn bây giờ, nhẫn bằng cách là nhớ quán là cái này nó chỉ tạm thời thôi, và nhất tai hại nhất những cái tình cảm này đó, nó khiến bị ràng buộc trong cái vòng luân hồi. Questions? So the Buddha said a very interesting thing. Đức Phật nói chuyện rất là hay. He says that when the offerings you can cause deep wounds. Thành cái tử tế với người ta đó, người ta tử tế với mình có thể tạo cái sự nguy hiểm rất là thâm sâu. He says if you cut through the skin and to the flesh, nó từ cái thâm sâu, có tưởng tượng nó, ngài mới cho một cái ví dụ như giống như nó cắt qua cái da, nó cắt tới thịt, okay. And then it reaches the bone, rồi tới cái xương, xong bể cái xương, rồi tới cái tủy luôn. So it cuts through the skin to the bones, I mean to the flesh, to the bones, and breaks through the bone to the marrow. Okay, that's what happens when you make yourself full prey to affection. Thành là cái người tu hành phải cẩn thận, né cái tình thương này, cái tình thương nó nguy hiểm. That's how dangerous affection is. So if people attach offerings, cái người tu hành mà tham đồ cúng dường thì không khác gì là những cái đồ cúng dường này nó làm phá qua cái da của giữ giới. It's no different. It's like these offerings break through the skin of precept. Precepts is like your skin. Thành cái giới là giống như là cái da của quý vị. Okay. And you cut through the flesh of dhyana absorption. Và nó xuyên qua bắp thịt là tương tự như là cái định lực của quý vị. Okay. And then break through the bone of wisdom, và nó làm bể qua cái xương của cái trí huệ. And once it breaks through the bones of wisdom, then it reaches the marrow, which is your mind of goodness. Và cuối cùng khi quý vị mất cái trí huệ này rồi thì nó có thể phá tan cái xương tủy của cái bản tính lương thiện của quý vị. Extremely damaging, nó nguy hiểm cái độ như vậy. You can lose your good nature, the nature of goodness. Nó cứ sẽ mất được cái bản tính lương thiện của mình vì cái đồ cúng dường. You can lose your sense of goodness because of your attachment to offerings.
Any questions? Ai thắc mắc gì không? Only the Buddha can see it. Đức Phật mới thấy được cái này, thưa quý vị. Very few people can see this deep the nature of attachment to offering. And Đức Phật mới thấy được có cái trí huệ như thấy được như vậy. And that's why he created a dharma called living the home life dharma, bởi vì ngài mới dạy cái pháp xuất gia vì vậy. Xuất gia là xả bỏ hết tất cả. So he dropped everything. And the last thing we have to guard against is offerings. Bỏ hết tất cả, cuối cùng cái mà cần đề cao cảnh giác là cái cúng dường, là cúng dường cho mình. Yes. Thành cái người, những người Bồ Tát như ngài Tiên Hóa đó, không bao giờ đi xin ai hết vì vậy. That's why a great cultivator like Master Shen Hoa, he never asks for anything. He's not attached to offerings. Không có tham đồ cúng dường. Can you see that? That's true wisdom. Cái đó là trí huệ. Questions? Okay. 235. Tấm sau 235. So, here's an anecdote. Có một cái công án. He was in Kapila Vastu, đó, bên Ấn Độ đó. Với cái tùng của ngài là 1250 người tỳ kheo. With his bhikshus, his 1,250 bhikshus who always accompany him. Actually, 1,255 to be precise. Okay, and in a prior at that time, this is a newly minted bhikshu. So đó là mấy ông tỳ kheo này, mấy tỳ tùng với Đức Phật là mới theo Đức Phật thôi, và họ đã tu mấy cái pháp ngoại đạo. They used to be externalists, and they practice a lot of fasting. That's why the skin and flesh were emaciated and black. Rồi đó mấy cái người tỳ kheo này đó, họ tu pháp ngoại đạo, nên họ hành hạ thân của họ, và họ vừa ốm mà vừa đen ngâm. And so the Buddhist father, okay, and because that's his country, thì lúc đó Đức cha của Phật là ông vua đó mới thấy như vậy. And he says their conduct is pure and serene, but their appearance leaves a lot to be desired. Thì nói là cái tâm của những người tỳ kheo này là họ rất là thanh tịnh, để cái tướng đó, trong nó vừa ốm và nó xấu Okay, so he says, I should select some of the royal blood so that they can improve their appearance a little bit. So I just get my sons and grandsons from royal lineage to each family to give one man to become his disciple. Ông vua mới ra lệnh là cái dòng hoàng tộc đó, mỗi gia đình cúng hiến cho Đức Phật một người con trai để làm đồ đệ, làm đệ tử. Okay, and so he got his royal families to offer one son, khiến mấy người hoàng tộc cúng dường cho Phật một đứa đệ tử. Okay, next slide 236. At the time, Devadatta is among one of them. Thì hồi đó Devadatta mới là trong cái nhóm người đó. And therefore he left the home life, thì mới xuất gia, study very
very vigorously the way, nghiên cứu về cái Phật pháp. He could memorize 60,000 section Dharma collection. Hồi đó thuộc hết tất cả những kinh điển. Thông minh như vậy. That's how smart he was. And he practiced very vigorously for 12 years. Tu hành rất là tinh tấn 12 năm trời. And after that, he became he couldn't overcome the greed for offerings. Và sau đó mặc dầu như vậy, tu hành như vậy, nhưng đều vẫn không bỏ được cái lòng tham của cúng dường. And therefore he came to the Buddha and asked the Buddha to teach him spiritual powers. Thì mới tới để Bà Đa mới cách mà được cái cúng dường mà lẻ nhất là tổ thần thông của mình tới Đức Phật, xin được Đức Phật dạy cái cách phát triển thần thông. Now you know, and the Buddha knew his intention. He said, "No, I'm not going to teach you how to develop spiritual penetration." Đức Phật biết cái dụng ý của Đề Bà Đạt Đa, thành từ chối không có dạy. Okay, 237, 237. So Devadatta, you don't say no to Devadatta. So he went to Shariputra, to Maghavayana, and so on. Thành Đề Bà Đa người rất là ngoan cố. Phật không dạy thì tới đại đệ tử là Xá Lợi Phất. Xá Lợi Phất không dạy thì tới Mục Kiền Liên. Mục Kiền Liên không dạy thì tới mấy cái lượt tới với các đại đệ tử xin được dạy thần thông. So he went after all the great disciples, the 500 great arhats, and asked for to be taught about spiritual penetration. And they refused because they knew his intention. Những cái người thánh tăng này, người ta có tha tâm thông, người ta biết cái dụng ý của Đề Bà Đạt Đa, tất cả đều từ chối. Instead, he said, you should contemplate impermanence of the 5 aggregates, and then you gain the way, and then actually you gain spiritual powers. Đều các thánh nhân ta dạy không phải như cái vị đâu. They teach him spiritual penetration, but not the way he taught. Thành ra các ngài dạy ông này thành thần thông đều không phải như cách mà ông muốn được dạy. Does it sound familiar to you? Muốn dạy phải chọn cách mà dạy theo mà con thích đó. Thầy dạy theo mà cách mà con thích con mới học, mà thầy dạy mà cách con thích là con không học đâu. This is so typical. If you want to be taught, it has to be taught the way you want to. If you dislike the way you taught, you don't want to learn it. That's what? You're not like that, right? Dạy là phải theo ý mới nghe lời, mà không nó sốc tai là nghe lời. So in other words, if it pleases your ears, you listen. If you don't like it, you don't listen. Nói cách khác, nói mà nó êm tai thì nghe lời, mà nói nó sốc tai thì nhất định quẩy đuôi bỏ đi. Thầy Master, you so mean. Why are you so mean to me? Yes, that's Devadatta. Devadatta như vậy. You're not like that, right? We are not like that. Chúng ta không phải như vậy, right? You hear this story, you say, oh my God, Devadatta is such a bad person. Ai nghe câu chuyện cũng nói là Devadatta chắc là người rất là xấu. We not like that. Chúng ta đâu phải như vậy đâu. Of course not. Khi người thánh nhân ta dạy hay lắm cô. Ta dạy cái mà ta dạy mình, ta cho mình muốn, nhưng đều nó nghe sốc tai, thiệt ra ta dạy. So what happens is the sages, when they teach us, they're actually teaching us to helping us to get what we want. Get a lot more than we want. It's just we don't realize that's all. Nói cách khác là dạy mình không biết người ta dạy. Okay? So Devadatta, so this says that
if you know, this is a proper way to develop spiritual penetration. Cái cách mà phát triển thần thông phải như vậy thưa quý vị. First of all, you contemplate the impermanence of the five skandhas. Thứ nhất, quý vị phải quán là cái ngũ uẩn nó vô thường. It's in Heart Sutra. One Avalokitesvara Bodhisattva contemplated the five skandha and saw they all empty, and he crossed beyond all suffering. Như cái bắt đầu cái tâm kinh là nói, quán tự tại Bồ Tát, quán ngũ uẩn đều là giai không, đều là không ấy, và vượt hết tất cả những cái khổ ảnh. Thấy không? It's right there. Ngay đó đó, quý vị đâu có để ý, you don't pay attention. And when you contemplate the impermanence of the five aggregates, nếu quý vị quán được cái ngũ uẩn nó là vô thường, meaning what? This body is impermanent. Cái thân này nó vô thường. It's not forever. Okay? Nothing to be attached to. Không nên chấp nó quá. Okay? Your feelings is impermanent. Cái cảm thọ quý vị nó vô thường. Okay? Mình thương nó một tí rồi thôi đó. Cái tình thương nó cái cảm giác thương nó không có lâu đâu. Cái sung sướng thì nó bóp mình nặng quen với the massages. That good feeling doesn't last forever. And the food you eat feels good but it doesn't last. Cái đồ ăn mình ăn đó, okay, nó ngon đó, okay, nó ngon một tí xong nó hết. The pain you experience in your leg, cái chân nó đau đó, it's impermanent, nó không có đau lâu đâu. That's true. Okay, don't be attached to it. Đừng có chấp nó vậy. And your thoughts, và cái tư tưởng của quý vị. Okay, that you shouldn't be attached to your thoughts. Đừng có chấp vào cái tư tưởng quý vị. Don't be so sure of yourself, of your knowledge. Đừng có quá tin tưởng cái sự hiểu biết của mình. I repeat for your sake, this is a sickness. You're so sure that you know. Quý vị có cái tội rất là nặng, là rất tin là mình biết, mình hiểu. Nó chết cứng vì vậy. Nó kẹt cứng vì vậy. You're stuck because you're so sure you know. Anyone have that experience before? Có ai có cái kinh nghiệm như vậy chưa? Only a few of us. The rest of you are so wise. Mình chắc chắn là mình đúng. You're so sure you're right. She's got to be wrong. I'm right. Chắc chắn người cái sai, mình đúng. Okay? That's ignorance. Cái đó là cái vô minh đó thực sự. Dễ sợ như vậy. Mình tin chắc là mình đúng. Okay? Master? Yes. So what does it mean when I say I know for certain Master Shunwa is right? Don't be so sure. He's right most of the times. Sometimes he's wrong. I disagree with him 3 times. Those 3 times he's wrong. I'm very sure of it. Okay? So you contemplate the 5 skandhas, which quán cái ngũ uẩn nó không. And that's how you become enlightened. Lúc đó quý vị đắc giác ngộ. And then you naturally develop spiritual penetration. Lúc đó quý vị sẽ phát thần thông tự động. You don't have to be greedy, vẫn cần tham. Để vào đó là doing the wrong way. Để vào đó tham là tham sai lầm. Why is that? Because the spiritual penetration he does with the wrong order, like the way the externalists develop it,
Thành ra những cái vị bạc đa nó sai lầm ở chỗ tại vì họ theo con đường của ngoại đạo, họ tham cái thần thông, thành cái thần thông của họ yếu hơn thần thông của mình. That's why the external spiritual penetration is not as powerful as ours. No match for us. Questions? That's why no matter what Devadatta did, his spiritual penetration can be surpassed. Thành mặc dù để rằng ra làm gì chứ nữa, thần thông bao nhiêu nó cũng thua đệ tử này Đức Phật, thua hết, thua một kiền liên, thua xá lợi Phật. Spiritual penetration below Shariputra, below Mahamoggalaya, không cách nào bằng được hết. Because he's attached to the five aggregates and five skala, tại vì còn chấp vào cái ngũ uẩn. All right. It's easy to talk about theory. Cái nói lý thuyết cho mình nghe cho vui. So Devadatta is not happy, so he went to seek Ananda. Devadatta rất là bất mãn, tới tìm gặp Ananda, cái vị thế dễ sợ, đi kiếm hơn 500 người. Look at how persistent this Devadatta is. He went after 500 plus people. He's still not happy. He kept going. Cái vị thấy cái ông này cũng dễ sợ như vậy đó, đi tìm bị từ chối hơn 500 lần, vẫn đi kiếm như thế. And you sit for 2 hours, you can't take and you quit. Mấy người ngồi được có 10 phút chị chân lưng chịu không nổi, đau chịu không nổi, bỏ cuộc. You don't have any appreciation. Quý vị không thấy được cái khổ tâm ở cái ông Đạt Đa này bị 500 cái vị thánh nhân Đức Phật từ chối hết. Quý vị nghĩ tủi thân chừng nào. Think about it. How rejected you feel if you rejected by the Buddha, by Shariputra, by Moggallana, by 500 great arts. How would you feel? Quý vị tưởng tượng như vậy, không bỏ cuộc. Người phi thường. This is extraordinary man, I tell you. Don't you ever dare think that he's, inferior person. No, he's not. Người đó không phải là người tầm thường. Chỉ đi lạc đường thôi. He chose the wrong path. That's all. So he's got to go on a detour. Cái người là tội, thành ta bị đọa, tạm thời bị đọa thôi. Chứ không có quyền kinh thường với người này. Don't ever slight this person. He's an extraordinary being. If you ask me. I don't know many people who can fail 500 times and keep going. Tại không biết bao nhiêu người có thể thất bại 500 lần liên tiếp mà vẫn tiếp tục, không có ngừng. Do you? Có quen ai như vậy không? I don't know anyone, to be honest with you. Okay? And Ananda didn't know any better, and so he taught him the techniques. Thành Ananda lại khờ, không biết. Mà vì cung kính người sư huynh này, thành ra dạy cho, truyền lại cái pháp mà Đức Phật đã dạy cho Ananda. So he transmitted that method to Devadatta. And so Devadatta was very happy. He went to the mountains, isolated himself, and it wasn't long. He attained a 5 spiritual penetration. And Devadatta mừng lắm, bỏ hết tất cả. Lên núi tu luyện và không bao lâu mở được cái ngũ thông. Okay, what are the 5 spiritual penetration? Ngũ thông là gì hả bác Thiện? Help him out. I asked him what's the 5 spiritual penetration. Help him out, please. Okay, chậm tí, slow down. Heavenly eye. Okay, heavenly ear. Okay, thiên nhãn thông, thiên nhĩ thông, tha tâm thông, penetration of all those thoughts.
Okay. Thần túc thông. The spiritual foot, it can go anywhere. Span of a thought. You're right. Thần túc thông đi đâu cũng được hết đó. Nghĩ là đi tới đó, nghĩ là đi tới đó. And what else? Túc mạng thông. So what's the fifth one? Anyone? Knowledge of past lives. He said something else. Cái đó là tiếng Việt gì ha? What's the Chinese word for past lives? Su Bing thông là túc mạng thông, là cái đời trước là sao? He knows the prior lives. What he doesn't have is the exhaustion of afflictions. The ending of affliction. Cái mà không có được á là lầu tận thông. Is that a spiritual penetration? A spiritual penetration. So there's 6. Yes, 6. The sixth one is the ending of all afflictions. Không còn phiền não nữa. No longer afflicted. They can yell at you. Listen, I love you. I hate you. That's total freedom. Cái đó hoàn toàn là tự do, thưa quý vị. Yes. So does one of the hands and eyes accomplish that? Yes. Một con bàn tay nào nó tu được cái đó thì nó có. I'm not telling you. Thầy không nói. Why am I not telling you? You have to practice all 42. Then you get it. Khi gì tu 42 bàn tay sẽ có hết tất cả. Probably no good unless you practice some more. So this is the difference. Quý vị thấy nó khác biệt cái đó. If this is why Devadatta, even though he has a 5 spiritual penetration, mặc dù Devadatta có 5 cái ngũ thông, nhưng đều vẫn thua bên A-la-hán, but he's not a match for the arhats because they have 6. Thầy A-la-hán được 6. There's no way for you to get the 6th one unless you're an arhat. Người A-la-hán trở lên mới có được cái lầu tận thông. Ở dưới không thể nào có được. It's only for arhats. Life is not fair, my friend. So that's why Devadatta, he never learned the proper dharma, the proper, never perfected the Buddha Dharma. Thành Devadatta là chưa bao giờ tu cái Phật pháp mà được viên mãn. Thành ra thần thông còn yếu. That's why his spiritual penetration is not the most powerful. It's no match for the Buddha's disciple. Thành ra đi lòe người ta thôi chứ đâu có hơn đệ tử Đức Phật được. Không cách nào hơn. There's no way you can surpass the Buddha's great disciples. No way. Không cách nào hết. Okay. 238. 238. Hey, time is up. Sorry. I still have quite a few slides left, so you come back and pick it up the next time. Hết thì giờ thưa quý vị, thôi mình ngừng lần sau mình nói chuyện. Okay. 238. Also correct this the English here as well. Cái chỗ này không vậy, mình sửa tiếng Anh lại tí. Okay, make it cleaner, more English, more. Yes, sir. Same thing if you get the exact translation. Use words. Okay. Master Xianqie can help you with that. Yeah. Yes, Chinese is not bad.